Khi mà tôi tường thuật về cái chuyện mà lắp xong Đồng Nai thì tôi có rất là nhiều sức ép từ phía bên ngoài ảnh hưởng tới cái công việc của tôi. Ví dụ như là rất nhiều người khuyên tôi là không nên đụng chạm tới tỉnh, nói là đó là một dự án tốt. Tôi thì lại nghĩ là mọi thứ nó căn cứ vào kết quả khoa học. Cái Facebook mà ẩn danh, nick clone này nọ vô tấn công cá nhân tôi, thậm chí tấn công gia đình tôi, thậm chí là đe dọa khởi tố tôi chẳng hạn. Tôi nghĩ là mình không làm sai thì tôi cứ làm thôi. Và cũng may mắn là trong quá trình làm thông tin đó, nó tự tìm đến mình. Những cái kết quả khoa học, những cái tiếng nói của các nhà khoa học, các bằng chứng khác, nó tự tìm đến tôi giống như cơ duyên vậy đó, thì mới vượt qua được điều đó và đưa thông tin tới với bạn đọc. Có một lần mình nhận làm một cái đề tài mà các bạn trên mạng thì sẽ hay nghe nôm na là những cái nhân vật mà họ bị hủy hoại hết khuôn mặt, gọi là có khuôn mặt quái vật các kiểu gì, bị một cái căn bệnh quá ác gì đó, để gặp một cô gái gọi là bị mắc một căn bệnh quá ác, tức là gương mặt bà ấy hoàn toàn bị hủy hoại. Bọn mình không tiếp cận với cái góc độ là chuyện lạ, rằng là cô gái này bị một cái bệnh lạ. Thật ra qua tìm hiểu với các bác sĩ thì mình biết cô gái này bị ung thư da, và do là điều trị không đúng cách bằng các phương thuốc dân gian và bị hoại tử. Khi mình đến gia đình thì cái mình gặp là một cô gái bằng tuổi mình. Gia đình cho mình xem hình ảnh của bạn lúc còn là sinh viên năm tư đại học, rất xinh đẹp, một trường đại học lớn, rất nhiều triển vọng. Và bây giờ cái người ngồi cạnh mình giống như là một bộ xương, có thể đi lại, và gương mặt của bạn thì đã rữa nát và đang trong quá trình phân hủy, nó bị hoại tử. Và mình còn nghe được cái mùi rất là khó chịu từ da thịt nó bị rửa đi ngay trong căn nhà đó. Ở nhà thì đụng kinh, và vì gia đình cũng sống hơi tâm linh, cho nên là mọi người trang trí căn nhà giống như là cảm giác như đang ở trong một cái đám tang. 10 tháng 4 năm 2010 thì cái ngày đó là một trong những cái ngày cao điểm mà khi quân đội đang cố gắng trấn áp những người biểu tình áo đỏ, những người ủng hộ cựu thủ tướng Thaksin Shinawatra. Thì cái ngày đó vào buổi tối, khi mà tôi cùng các đồng nghiệp người nước ngoài đang đi len lỏi giữa dòng người biểu tình và đi về hướng hàng rào quân đội để tường thuật mọi thứ, thì sau khi chúng tôi đi vượt qua hàng rào quân đội thì bất chợt bên phía người biểu tình, không biết một ai đó đã bắn một quả lựu đạn M19 từ phía bên đó qua. Thì quả lựu đạn thứ nhất thì đã rơi trúng ngay giữa hàng rào của những binh sĩ quân đội đang đứng. Và lúc đó thì tôi đang đứng giữa chỉ cách cái vụ nổ đó khoảng 2 mét, và tôi hoàn toàn có thể cảm giác được cái sức ép từ cái vụ nổ đó. Tuy là không lớn nhưng mình có cảm giác được và cũng đủ gây sợ hãi. Và khoảng mấy giây sau đó thì là tiếp tục một quả thứ hai tiếp tục nổ. Và với những khoảng cách ngắn như vậy, nếu như mà không có cái sự che chắn của hàng rào quân đội thì có lẽ lúc đó thì tôi và những đồng nghiệp khác cũng đã bị thương. Và tình huống đó thực sự là nguy hiểm. Tại sao? Tại vì khi mà tôi với những đồng nghiệp khác cùng quân đội rút lui lại phía sau thì tôi đã chứng kiến được những người lính họ đứng ngay hàng rào đó, họ bị thương rất nặng ở chân và ở tay, máu ra rất là nhiều, và họ đã được đồng đội cũng như là những người dân gần đó rửa vết thương và lau vết thương cho. Và cái trường hợp đó cũng rất nguy hiểm. Tại sao? Khi mà chúng tôi vừa rút đi khỏi cái vị trí đó xong thì tôi biết được tin rằng có một cái đồng nghiệp ở Reuters, là một phóng viên quay phim người Nhật Bản, vừa mới sang Bangkok được vài ngày để đưa tin, thì người phóng viên đó đã bị bắn chết giữa hai làn đạn. Tôi thì có cảm giác thất vọng, nhưng không phải thất vọng với nghề báo mà tôi chọn, mà tôi thất vọng với một số người làm báo.
Có những người làm báo họ buộc phải nói theo chỉ đạo. Có những người làm báo im lặng vì những cái mối quan hệ cá nhân, hoặc là những mối quan hệ công việc của họ, nên họ không dám lên tiếng. Tuy nhiên là tôi cũng nhìn thấy là cũng rất nhiều đồng nghiệp cố gắng nỗ lực, họ làm cho tôi vững tin hơn, làm cho tôi thấy là tôi không có đơn độc. Mặc dù là chúng tôi không chia sẻ với nhau nhiều, mọi thứ nó thể hiện trên bài báo hết mà, thì cái việc mà để viết ra được cái điều gì đó với đầy đủ bằng chứng thì bao giờ nó cũng khó hơn là chỉ nói không mà không có bằng chứng. Thì chúng tôi cố gắng, chúng tôi nỗ lực, chúng tôi kiếm bằng chứng để chúng tôi cho mọi người thấy rằng là những cái thông tin đó nó có ích cho cộng đồng. Cái hình ảnh đó nó dẫn đến cho mình một cái cú sốc về cái chết nó rất rõ ràng. Mình biết là cái cô gái bằng tuổi mình, vốn rất trẻ đẹp và nhiều tương lai, đang ngồi đây trước mình, sẽ ra đi trong một thời gian ngắn thôi. Và cái nỗi đau của gia đình, của người mẹ, người cha cũng làm mình cảm thấy quá nặng nề. Và một cái phản ứng tâm lý của mình là suốt trên đường đi xe về lại thành phố Hồ Chí Minh, mình bị buồn nôn, mình bị chóng mặt. Không phải là mình bị say xe, đơn giản là cái cảm xúc trước cái chết nó quá rõ ràng. Vụ việc không phải là ghê gớm, nó chỉ là một câu chuyện cá nhân thôi, nhưng mà ám ảnh về cái chết và mình phải đến đó để gọi là cận cảnh, đến thật gần những nhân vật như vậy, nó cũng là một cái khiến mình nghĩ ngợi. Có những tình huống mình cận kề với cái chết ngay lúc đó, ở trong cái tình huống mà quân đội giao tranh với người biểu tình, thì lúc đó quả thực mình rất là sợ hãi, bởi vì là có những cái cuộc xung đột đối với một người phóng viên trẻ lúc đó như tôi thì đó là những trải nghiệm lần đầu tiên, và mình hoàn toàn không có kinh nghiệm gì hết, và mình tiếp xúc với những cái chuyện súng đạn hay những cái tình huống mà mình có thể bị thương hoặc bị chết bất cứ lúc nào thì quả thật là rất là sợ. Có những cái cuộc xung đột, những buổi tình lập thái nó kéo dài nhiều tháng, và lúc nào mình cũng phải trong tình trạng là mình cũng phải tỉnh, mình sẵn sàng mình chạy ra đường, và thậm chí có những đêm mà tôi phải thức 24/24 ở ngoài đường. Tối ngày 10 tháng 4 thì ngày hôm đó là sinh nhật của hai người bạn đồng nghiệp của tôi. Thì ngày đó cũng là một trong cái ngày mà cao điểm mà quân đội mà trấn áp người biểu tình. Và sang ngày sinh nhật của tôi là ngày 15 tháng 5 năm 2010, ngày đó cũng là một trong những cái ngày mà xung đột khá là dữ dội. Thì cái người bạn của tôi đã nhắn tôi một cái tin nhắn rằng sinh nhật của tôi đã có 2-3 người chết, còn sinh nhật của cậu thì sao? Thì cái tin nhắn đó làm tôi suy nghĩ rất nhiều. Cái thứ nhất là về những cái những cái câu chuyện đang xảy ra, là về những cái người đã chết vì những biểu tình mà đến bây giờ tôi vẫn không hiểu là họ có xứng đáng để bỏ mạng về những cái chuyện đó hay không. Và cái thứ hai mà tôi cảm giác được từ những cái tin nhắn đó, đó là câu chuyện rằng là cuộc đời phóng viên mình sẽ phải chứng kiến những cái câu chuyện nó đau thương như vậy, ngay cả vào những ngày trọng đại là ngày sinh nhật của mình. Khi mà cái cảm giác mà mình bị cô lập ấy, cô lập tới mức mà họ chỉ dám chào xã giao thôi, ngồi cà phê chung cũng không dám. Vì tôi có những người bạn họ làm những cái vị trí trong cơ quan nhà nước ở Đồng Nai chẳng hạn, thì tôi cũng hiểu với họ. Có những lúc thì tôi đi câu cá, có những lúc thì tôi đọc sách, có những lúc tôi viết ra một cái điều gì đó mang tính chất là tôi suy nghĩ lên Facebook của tôi, hoặc là viết ra giấy. Nó là một cách để mà mình giữ cái sự cân bằng, để mình suy nghĩ sâu hơn về vấn đề mình đã viết hoặc là sẽ viết sắp tới. Vì lúc đó khi mà cân bằng thì lúc đó tôi sẽ nhìn vô các bằng chứng, tôi nhìn vô luật, tôi nhìn vô các yếu tố khác như là môi trường đầu tư,
như là an ninh chính trị này nọ, nó liên quan tới bài viết của mình một cách thấu đáo hơn. Lúc đó khi về đến cơ quan thì mình chỉ có một cách là phải thoát ngay ra khỏi cái chiếc xe và trở về cuộc sống gia đình để nó cân bằng lại thôi. Mình vẫn có một cuộc sống bên ngoài bình thường. Đó là cách. Cũng không có bí quyết gì cao siêu cả, chỉ là tạm thời rời khỏi nó. Mới ngày chiều hôm qua thôi thì mình đã vào phòng cấp cứu của bệnh viện Chợ Rẫy để quay phim. Mới hôm chiều hôm qua thôi. Đó cũng là câu chuyện cái chết, cũng là câu chuyện thương tật, máu me, rên la, khóc lóc đập phá. Bởi vì nó là công việc mà, cho nên chắc chắn là mình cũng sẽ không từ chối. Thường là như vậy, mình sẽ không từ chối nhiệm vụ đâu. Dù các bạn có làm gì, các bạn có đam mê ra sao, thì cái điều quan trọng nhất các bạn vẫn phải bảo vệ cái sự an toàn và tính mạng cho mình. Bởi vì các bạn cũng nên biết rằng các bạn có thể liều, các bạn có thể xông pha, các bạn có thể có cái máu lửa của tuổi trẻ trong cái chuyện làm phóng viên. Nhưng nếu các bạn không giữ an toàn cho bản thân các bạn bị thương, hay thậm chí các bạn thiệt mạng, thì sẽ không ai, trong những tình huống đặc biệt, sẽ không ai là người đưa những cái tin hoặc là chụp những bức ảnh đắt giá về cho độc giả, và bản thân các bạn cũng sẽ không tiếp tục được cái đam mê và cái máu lửa của mình. Đó là một người bạn đồng nghiệp người Ý của tôi đã bị thương trong một cái vụ xô xát giữa quân đội và người biểu tình vào ngày 10 tháng 4 năm 2010. Và vào ngày đó thì anh đã bị thương ở chân, ở mắt cá chân, bị giật mắt cá chân rất là nặng. Và trong suốt khoảng thời gian đó thì anh nằm một chỗ và anh nhìn những người đồng nghiệp của mình đi tác nghiệp người kia, và anh với cái sự máu nghề của mình thì anh cảm thấy rất là tiếc nuối và anh cảm thấy rất là bức bối, khó chịu. Bởi vì vậy nên tôi khuyên các bạn dù các bạn làm gì thì các bạn cũng phải, thứ nhất là giữ an toàn cho bản thân, chứ hết là vì các bạn, thứ hai là vì nghề và vì các độc giả. Những cái sang chấn tâm lý hay những cái chuyện mà đau đầu khác các bạn khi tác nghiệp, hay những cái chuyện mà các bạn bị tác động sau khi mà tác nghiệp ở những cái vùng nguy hiểm xảy ra, thì theo tôi nghĩ thì đó là những điều các bạn sẽ trải qua, các bạn phải trải qua và các bạn buộc phải trải qua để các bạn rút ra những cái bài học và những cái trải nghiệm đắt giá cho mình.